đừng quên an yên, thuở ấy có một chàng trai yêu một cô gái. Cô gái đang ở lứa tuổi ngây ngô với tình yêu cũng chấp nhận chàng trai đó. Hai người họ được cả trường công nhận là cặp đôi đẹp nhất, thanh mai trúc mã. Cuối cùng, họ cũng chờ được đến ngày tốt nghiệp đại học và không lâu sau đó, họ chuẩn bị kết hôn. Trong đêm tân hôn, chàng trai đã hứa với cô gái một lời thề, đời này kiếp này, mãi mãi như thuở ban đầu, không quên tấm lòng son sắt. Nghe lời hứa chân thành của chàng trai, cô gái không khỏi cay sống mũi, ôm chầm lấy anh. Cô đã rơi những giọt nước mắt cảm động và quyết định rằng anh chính là chỗ dựa mà cả đời này cô sẽ đi theo. Đêm đó, đêm tân hôn, hai người đã trải qua một đêm khó quên nhất trong đời. Họ yêu nhau, chàng trai sau một đêm trở thành đàn ông, cô gái sau một đêm trở thành đàn bà. Người đàn bà đã quyết đoán chọn người đàn ông này và người đàn ông cũng say đắm trước vẻ đẹp của cô. Từ đó, họ cùng nhau đi mua sắm, cùng nhau ra bãi biển, cùng nhau đến công viên giải trí. Người đàn ông thường mua cho cô món cơm trứng cuộn mà cô yêu thích. Có những hạnh phúc tựa như có được tiền bạc, vừa phấn khích lại vừa dài lâu. Nhưng không lâu sau, người đàn ông bắt đầu thích một nữ đồng nghiệp trong công ty. Thực ra, gã chẳng vì điều gì khác, chỉ để tìm cảm giác mới lạ mà thôi. Nhưng gã không ngờ rằng Tiểu Tam trước mắt lại đáng yêu, mỏng manh đến thế. Gã tận hưởng bữa đại tiệc da thịt, đẫy đà chưa từng có, rồi sa chân vào không thể thoát ra được, gã đàn ông đã thay lòng đổi dạ. Đối với gã, chỉ cần có cơ hội là sẽ điên cuồng với nữ đồng nghiệp ở công ty. Khi về nhà, gã vẫn mỉm cười với vợ mình, một nụ cười giả tạo. Gã hành động như chưa từng có chuyện gì xảy ra, và người vợ cũng đối xử với gã như thuở ban đầu, vẫn quấn lấy gã đòi đưa đi chơi. Người ta thường nói, đi đêm lắm có ngày gặp ma. Một đêm khuya nọ, gã đàn ông trở về nhà, người vợ có chút bực bội liền tra hỏi, anh đi đâu vậy? Sao giờ này mới về? Sao giờ này mới về? Gã đàn ông sau một cuộc mây mưa, thân tâm mệt mỏi. Đêm đó, gã không mỉm cười với vợ, nhưng đã sớm che giấu cái đuôi của mình. Gã có chút mất kiên nhẫn giải thích, mai anh phải tăng ca nên về muộn, em đi ngủ trước đi, mai còn phải dậy sớm nữa. Người vợ nhìn chằm chằm vào gã, không nói nên lời, nhưng từ vẻ mặt và biểu hiện của gã, cô có thể cảm nhận được rằng một điểm gở sắp xảy ra. Đêm đó người vợ tắm xong, chiếc khăn tắm quấn quanh thân hình gợi cảm. Cô mỉm cười, nhẹ nhàng bước đến bên cạnh gã đàn ông, thấy gã đang ngáy khò khò ngủ say. Cô nghĩ, đồ đầu heo sao mà buồn ngủ thế? Thấy gã bị động như vậy, cô bèn chủ động nằm lên người gã, nũng nịu nói, anh yêu, sao thế? Nhưng điều cô không bao giờ ngờ tới đã xảy ra. Gã đàn ông mở đôi mắt lờ đờ, một tay đẩy cô ra và hét lớn, cút. Người vợ bị đẩy ngã xuống sàn, sững sờ trong giây lát, đôi mắt ngấn lệ nhìn gã uất ức nói, sao anh có thể đối xử với em như vậy? Gã đàn ông cũng tỏ ra hối lỗi vì hành động bốc đồng vừa rồi, nhìn cô nói, anh xin lỗi, mai không được, anh mệt quá. Nghe đến đây, nước mắt người vợ lã chã tuôn rơi, cô đau đớn tột cùng nói với gã, anh vẫn còn lừa dối em, đến tận bây giờ, anh vẫn còn lừa dối em. Anh nghĩ anh đã làm gì, tôi không biết gì cả sao, anh coi tôi là gì? Là công cụ à? Tôi nói cho anh biết, anh đã làm chuyện thất đức gì, thì trong lòng anh tự biết rõ nhất. Nghe vậy gã đàn ông không dám nhìn thẳng vào mắt vợ nữa, chỉ cứng họng giải thích, anh không có. Người vợ hừ một tiếng từ trong mũi, cười lạnh một cái chất vấn gã, anh không có, anh dám nói là anh không có, hừ. Thật nực cười, mấy ngày nay, ngày nào anh cũng về muộn như vậy, đều là vì công việc sao? Gã đàn ông bèn cố giải thích, đúng vậy, anh đang tăng ca. Em phải tin anh, người vợ lại nói với gã, mấy ngày nay, mỗi lần anh về nhà, trên người anh đều có mùi nước hoa, thỉnh thoảng còn có tóc dài của người khác. Anh ở ngoài trăng hoa ong bướm, anh còn muốn tôi tin anh thế nào nữa? Gã đàn ông nghe đến đây thì hoảng hốt, hóa ra những chuyện mờ ám của mình ở công ty dạo gần đây, vợ mình đều đã biết cả rồi sao? Gã biết người vợ trước mặt mình không bao giờ dùng nước hoa. Nghĩ đến đây, gã chỉ cảm thấy đầu óc trống rỗng, không còn gì để giải thích nữa. Cái đuôi cáo của gã đã lộ ra hoàn toàn,
gã đành dùng kế im lặng để ứng phó. Cả hai đều chìm trong sự tĩnh lặng của đêm khuya. Cuối cùng, sự bế tắc bị phá vỡ. Người vợ lên tiếng trước, uất ức nói với gã đàn ông, có phải anh không còn yêu em nữa không? Anh đã có người mới rồi, đúng không? Nghe đến đây, gã đàn ông tức giận bừng bừng, vì gã cảm thấy vợ mình nói như vậy làm gã mất hết thể diện. Trong phút chốc, gã giơ tay lên, tát vào mặt cô, một tiếng bốp vang lên, người vợ bị một cái tát trời giáng. Gã đàn ông lại hét vào mặt cô, mẹ kiếp mày nói bậy, cút cho tao, rồi mặc kệ cô, gã quay đi ngủ say sưa. Đêm đó, bên cạnh người đàn ông đang ngủ say, có một người phụ nữ ngồi đó, lặng lẽ rơi những giọt nước mắt đau khổ, những giọt nước mắt tuyệt tình, vì cô không thể nào hiểu nổi người đàn ông của mình lại có thể thay đổi nhanh đến vậy, bội bạc đến thế. Từ sau cuộc cãi vã hôm đó, gã đàn ông càng thêm chán ghét vợ mình, mặt lạnh như tiền, cứ dăm ba bữa lại về nhà vào lúc nửa đêm. Mỗi lần về nhà, gã đều tỏ ra mất kiên nhẫn với vợ, rồi khoát tay, mặc kệ mọi thứ, ngủ một giấc say sưa. Trong hoàn cảnh này, làm sao người phụ nữ ấy có thể chịu đựng được sự lạnh lùng của chồng mình? Cảm giác đó như một tảng băng áp vào lồng ngực, khiến người ta đau đớn tuyệt vọng. Dần dần, người vợ cũng thay đổi. Tâm sự của cô không còn kể cho gã nghe nữa. Cô cũng hiếm khi quấn lấy gã đòi đi chơi. Cô dần dần không còn thích ăn cơm trứng cuộn nữa, vì trong món cơm ấy chứa đựng thứ hạnh phúc đã biến chất, những ký ức đau khổ. Cô chỉ còn một mình chờ đợi ở nhà, một mình chịu đựng nỗi mất mát trong lòng, một mình chịu đựng sự bi thương, chịu đựng sự cô đơn ập đến, chịu đựng âm mưu này, bán lừa bịp không thể tỏ cùng ai này. Nụ cười của người vợ ngày một ít đi, cô không còn thích cười nữa. Dung nhan tươi tắn ngày xưa của cô dường như mỗi ngày một già đi. Cô không thể chấp nhận được thứ hạnh phúc mà gã đàn ông vong ơn bội nghĩa đã uống phải nước vong tình này mang lại. Một buổi tối, người vợ nghĩ về lời thề mà gã đã hứa trong đêm tân hôn, đời này kiếp này, mãi mãi như thuở ban đầu, không quên tấm lòng son sắt. Nghĩ đi nghĩ lại, cô bật ra những tiếng cười lạnh lẽo rồi tự sát. Khi gã đàn ông về đến nhà, gọi tên vợ nhưng không thấy ai trả lời. Gã liền đi tìm khắp nhà, tìm hết mọi nơi, chỉ còn lại nhà bếp. Cánh cửa bếp khép hở, gã bước tới, nín thở, từ từ đẩy cửa ra. Gã kinh hoàng sững sờ, trước mắt gã, máu đang loang ra khắp sàn nhà, trên sàn có một chiếc ghế bị lật đổ. Gã từ từ ngước nhìn lên, phía trên chiếc ghế đang treo lơ lửng thi thể của người vợ. Cảnh tượng vô cùng kinh hoàng, đôi chân cô duỗi thẳng cứng đờ, hai cánh tay buông thõng bất lực giữa không trung. Toàn bộ cơ thể cô trùng xuống như một đường cong, hình dáng tựa một con cá chết bị treo lên. Trên cổ tay cô có một vết cắt rất lớn, rộng khoảng 2 cm, máu tươi vẫn không ngừng tuôn xuống. Trên cổ cô cũng có một vết cắt sâu hoắm, máu từ vết cắt đang từ từ chảy ra, chảy dọc xuống cơ thể, chảy đến ngực cô, cứ thế chảy cho đến kẽ ngón chân, cuối cùng từ kẽ ngón chân chảy xuống sàn nhà. Lúc này, chiếc váy trắng gợi cảm quyến rũ trên người cô đã bị máu nhuộm thành màu đỏ, thành một chiếc váy trắng loang lổ máu. Kinh khủng hơn, đầu của cô gần như gục thẳng xuống, chiếc lưỡi tím trắng thè dài ra. Mái tóc đen dài của cô xõa tung, vừa vặn che đi khuôn mặt, chỉ có thể lờ mờ nhìn thấy chiếc lưỡi tím đỏ thè ra bị mái tóc dài che khuất. Gã đàn ông cảm thấy đôi chân mình run lên không tự chủ. Gã từ từ đưa bàn tay phải run lẩy bẩy ra, nhẹ nhàng vén tóc cô lên. Gã đột nhiên nhìn thấy một đôi mắt đầy tơ máu của người chết đang như nhìn chằm chằm vào gã, nhìn chòng chọc khiến gã không thở nổi, như thể giây tiếp theo sẽ chết ngạt. Gã cảm thấy tim mình sắp nhảy ra khỏi lồng ngực, gã há hốc miệng, run rẩy hét lên một tiếng. Tiếng hét ấy thật xé lòng. Sau đó, gã lạng choạng lùi vào góc tường, đôi chân mềm nhũn, gã cảm thấy đầu óc ong ong, rồi ngất lịm trên vũng máu của người vợ. Không biết đã qua bao lâu, khi gã đàn ông tỉnh lại, đã là một ngày sau đó. Người vợ treo cổ trước mặt gã, cơ thể dường như đã cứng lại, máu đã chảy cạn, tất cả đều đọng lại trên sàn nhà. Nhà bếp là một cảnh tượng máu me thê thảm. Trên sàn nhà bên dưới người vợ đã treo cổ tự tử và chảy cạn máu. Một người đàn ông vừa tỉnh lại đang nằm đó.
Gã ngồi dậy, phát hiện mình đã nằm ở đây một ngày một đêm. Gã cảm thấy người nhớp nháp, liền giơ tay lên, thấy tay mình toàn là máu của vợ. Trong cơn hoảng loạn, gã lại phát hiện quần áo mình cũng dính đầy máu. Gã đoán vợ mình chắc chắn đã tự sát, trước tiên cắt cổ tay, sau đó cắt cổ, cuối cùng treo cổ tự vẫn. Trong lòng gã có lẽ vẫn chưa nhận ra, chính gã đã phụ bạc người vợ, luôn hết lòng yêu thương mình. Gã cũng không thể nào hiểu được, vợ mình ở nhà đã khổ sở chờ đợi gã về, cùng ăn cơm, cùng đi chơi, cùng mua sắm. Một người phụ nữ lương thiện, khi biết người đàn ông mình yêu nhất đã phản bội mình, trong hoàn cảnh đó có hai lựa chọn. Một, nói chuyện thẳng thắn với chồng. Hai, vì không chịu nổi cú sốc quá lớn là nguội lạnh, thường có những hành động cực đoan. Rõ ràng người vợ trong câu chuyện này thuộc loại thứ hai. Cô đã chết trong nỗi uất hận, trong sự mất mát và đau buồn vô hạn, và còn chết với đôi mắt mở to. Lời nhắn nhủ, những ai yếu tim có thể cân nhắc ngừng đọc tại đây. Nếu bạn vẫn muốn đọc tiếp, xin cứ tự nhiên. Câu chuyện bên dưới kể về quá trình gã đàn ông bội bạc, từng bước nhận lấy báo ứng. Chuyện người vợ chết trong uất hận, chỉ có một mình gã đàn ông biết, gã không dám nói cho bất kỳ ai, vì sợ sẽ liên lụy đến mình. Ban đầu, gã hoảng loạn giấu xác vợ vào tủ quần áo trong nhà, nhưng đối mặt với cái xác này một bốc mùi, gã cuối cùng cũng nghĩ ra một cách xử lý hoàn hảo. Vào một đêm mưa bão sấm sét, một chiếc xe dừng ở vùng ngoại ô hoang vắng. Gã mở cốp xe, lôi xác vợ ra, rồi dùng vải trắng bọc lại, chuẩn bị chôn ở một ngọn đồi nhỏ ngoại ô. Sau khi lấp đất xong, gã thở phào một hơi, tự cho là mình thông minh mà cười khẩy, nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc viên mãn. Gã đang định quay đầu đi, thì đột nhiên thấy dưới đống đất vừa chôn có thứ gì đó đang động đậy, chính xác hơn là đang ngọ nguậy. Gã căng mắt ra muốn nhìn cho rõ, từ từ tiến lại gần, bất thình lình. Một bàn tay trắng bệch cứng đờ từ trong huyệt mộ vừa chôn xác thò thẳng lên. Gã sợ hãi hét lên một tiếng, rồi ngã ngồi bệt xuống vũng nước mưa. Đúng lúc đó một tiếng sấm vang trời, ầm đánh thức gã đàn ông đang ngây dại. Gã vẻ mặt kinh hãi, phát hiện trước mắt chẳng có gì cả. Gã đứng dậy, bình tĩnh chạy về xe. Gã nhấn ga, chỉ muốn mau chóng rời khỏi nơi này. Trên xe, gã nhớ lại cảnh tượng vừa rồi, không khỏi dùng mình ớn lạnh, bất an nghĩ, lẽ nào là ảo giác của mình sao? Gã đang nghĩ, bỗng liếc qua gương chiếu hậu, kinh ngạc phát hiện ở ghế sau có người vợ đang ngồi, thẳng đờ nhìn gã vội vàng phanh gấp. Gã thở hổn hển, lấy hết can đảm từ từ quay lại nhìn, ghế sau trống không, không có gì cả, càng không có người vợ nào. Điều này khiến gã sợ đến hồn bay phách lạc, nhưng gã vẫn giữ nguyên tắc của mình, không tin trên đời có ma, càng không tin người chết có thể sống lại. Từ ngày đó trở đi, những chuyện kỳ lạ liên tiếp xảy ra với gã. Có lúc gã đang ngủ say, đột nhiên nghe thấy có tiếng người gọi tên mình, âm thanh từng chập không ngừng gọi gã. Chỉ cần gã chưa tỉnh, âm thanh đó cứ văng vẳng bên tai. Có lúc khác, khi gã đang đi vệ sinh hoặc tắm rửa, luôn cảm thấy có người sau lưng, nhưng mỗi lần quay đầu lại nhìn thì chẳng có gì. Gần đây gã hay mơ và mất ngủ, gã thường mơ thấy mình bị lạc ở ngoại ô, gã điên cuồng chạy, vội vã tìm lối ra. Lúc đó, gã thường bất ngờ đâm phải một người, gã ngẩng đầu lên, kinh hãi thấy đó là người vợ mặc chiếc váy trắng nhuốm máu. Gã sợ hãi vội quay đầu chạy, rồi lại đâm sầm vào một người khác, ngẩng đầu lên, lại là một người vợ mặc váy máu. Gã sợ hãi lại vội chạy sang trái, lại đâm vào một người, ngẩng đầu lên, vẫn là người vợ mặc váy máu đó, đang há cái miệng đầy máu cười với gã. Gã lại sợ hãi vội chạy sang phải, rồi lại đâm vào, cứ thế, xung quanh gã toàn là những người vợ mặc váy máu, ít nhất cũng có 7-8 người, dáng vẻ, biểu cảm hành động của họ đều giống hệt nhau. Mái tóc đen dài của họ đều dựng thẳng lên trời, miệng từ từ há ra, phát ra những tiếng cười giận người. Gã lớn tiếng kêu cứu, ôm chặt đầu, bịt chặt tai, chịu đựng những tiếng khóc thét và tiếng cười ghê rợn như từ địa ngục vọng về. Giấc mơ cuối cùng cũng kết thúc. Gã tỉnh dậy, phát hiện mình đang trong tư thế y hệt trong mơ, ôm chặt đầu, tay bứt tóc. Người gã đẫm mồ hôi. Gã đã mơ giấc mơ kinh hoàng này không chỉ 1-2 lần. Trong lòng gã luôn có một nỗi sợ hãi không tên. Chẳng lẽ
cô ta thật sự vẫn còn sống, muốn quay lại báo thù mình. Gã liền tát mạnh vào mặt mình một cái, tự nhủ đừng suy nghĩ lung tung, vợ mình đã chết rồi, tất cả đều là ảo giác, chỉ là ảo giác mà thôi, có thật là ảo giác, có thật là ảo giác. Hay là thực tế, đôi khi chính chúng ta cũng không phân biệt được, bạn cũng vậy. Một buổi tối, gã tan làm về nhà, bỗng phát hiện trên ban công nhà mình có một người đứng. Lúc đó gió lớn nổi lên, sấm chớp đùng đoàng, rèm cửa bị gió thổi phần phật. Một tia chớp lóe lên, trong khoảnh khắc đó, gã nhìn thấy mọi thứ trong căn nhà tối om. Gã thấy người đó đột ngột quay đầu lại, gã liền nhìn thấy khuôn mặt của người đó, trời ơi, chính là khuôn mặt của người vợ. Khóe mắt rỉ máu, khuôn mặt trắng bệch nặn ra một nụ cười ghê rợn, trong mắt trắng đầy tơ máu như sắp nổ tung, nhìn gã bằng ánh mắt oán hận. Sau đó người vợ bỗng nhiên vụt đến trước mặt gã không kìm được hét lên một tiếng, a. Rồi phát điên gào thét, tay bứt tóc, gã như sắp điên, thở hổn hển lùi lại, lùi đến góc tường, hét lớn, đừng qua đây, đừng qua đây. Không biết bao lâu sau gã mới từ từ buông tay xuống, nhìn căn nhà tĩnh lặng, ban công trống không và rèm cửa không một chút lay động. Gã ngây người một lúc, như nghĩ ra điều gì đó. Đúng vậy, gã run rẩy lấy thuốc ra, vội vàng nuốt vào bụng. Gã đã bắt đầu mắc chứng sợ hãi và ảo giác nghiêm trọng. Những câu chuyện sau này còn xảy ra nhiều hơn với gã đàn ông bất hạnh này. Dâm sắc không đổi, ắt sẽ tự sinh tự diệt. Sau khi vợ chết, trong nhà chỉ còn lại một mình gã. Đêm đó gã không chịu nổi cô đơn, liền nhắn tin cho tình nhân, nữ đồng nghiệp đã nói ở trên, đến nhà mình. Không lâu sau, chuông cửa reo, đinh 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 đinh. Gã nhìn qua mắt mèo, thấy một khuôn mặt phụ nữ đầy máu. Tim gã thót lại, lúc này ngoài cửa có tiếng nói, mở cửa đi, em đây, tiểu quả táo của anh, Tiểu Lệ. Lúc này gã mới hoàn hồn, lặng lẽ nhìn lại qua mắt mèo, quả nhiên là Tiểu Lệ xinh đẹp. Gã mở cửa, Tiểu Lệ liền ôm chầm lấy cổ gã, hôn một cái, cặp gian phu dâm phụ nồng nhiệt đáp lại nhau. Trong lúc đó, gã đàn ông mặt mày hớn hở, vô tình liếc lên trần nhà, trời ơi! Gã thấy xác vợ mình đang dán ngang trên trần nhà, mặc chiếc váy trắng loang máu. Người vợ đang mở to đôi mắt đầy tơ máu nhìn chằm chằm vào gã. Gã thấy vậy, người lập tức cứng đờ, hai mắt nhìn thẳng lên trần nhà. Tiểu Lệ mất kiên nhẫn hỏi, này anh làm gì vậy? Lúc này khóe miệng gã nặn ra mấy chữ, cô, ta, đến rồi. Tiểu Lệ không hiểu gã đang nói gì, cô cũng nhìn lên trần nhà nơi gã đang nhìn, rồi vội nói, anh xem, có gì đâu. Tiểu Lệ vẫn đang chỉ lên trần nhà nói, lúc này gã mới có chút tỉnh táo, vừa rồi có lẽ chỉ là ảo giác. Một lát sau, gã đột nhiên phát hiện trên tay mình dính một vũng máu. Gã hoảng hốt lắc mạnh đầu, nhìn lại tay mình, thấy tay không có gì cả. Gã thở dài một hơi, xuống giường uống thuốc, rồi mặc kệ tất cả. Đúng lúc này, gã đột nhiên ngửi thấy một mùi hôi thối khó chịu, giống như mùi trứng thối, nhưng lại không nói được chính xác là mùi gì. Gã cúi đầu, định hỏi Tiểu Lệ, nhưng khi gã nhìn xuống, đột nhiên phát hiện người bên dưới mình không còn là Tiểu Lệ nữa. Đó là một khuôn mặt thất khiếu chảy máu. Thứ mà gã đang đè lên lại là một cái xác thối rữa không thể tả, như một đống bùn nhão, lại còn không ngừng tỏa ra mùi hôi thối. Ghê tởm nhất là trên xác còn bò đầy những con giỏi nhỏ đúc nhúc. Có con đã bò lên người gã không dám đoán đây có phải là ảo giác nữa không. Chỉ cảm thấy một cơn buồn nôn dâng lên từ trong lòng, đầu óc quay cuồng. Gã lấy một con dao đâm vào cái xác, một nhát, hai nhát, ba nhát, bốn nhát, năm nhát, sáu nhát, bảy nhát, và điên cuồng hét lớn, để xem mày còn dám án tao không. Để xem mày còn dám án tao không. Sau hơn 100 nhát dao, gã cuối cùng cũng dừng tay. Gã ngất đi, trời sáng gã tỉnh lại, thấy trên giường là một người chết, những lỗ dao chi chít trên thi thể. Gã thậm chí không thể nhận ra khuôn mặt này là Tiểu Lệ nữa, vì mặt Tiểu Lệ đã bị rạch nát bét. Tiểu Lệ cứ thế chết một cách oan uổng dưới tay gã. Bác Vương hàng xóm đối diện đêm qua đã nghe thấy tiếng người kêu cứu. Sáng hôm sau liền báo cảnh sát lập tức đến hiện trường, phát hiện một xác nữ trên giường. Gã đàn ông đang ôm xác khóc lóc thảm thiết. Tiểu Lệ, Tiểu Lệ. Anh xin lỗi em. Gã đàn ông vào tù,
tinh thần đã hoàn toàn suy sụp. Tòa án tuyên án tử hình, ngày hành hình, gã bị áp giải ra pháp trường. Khoảnh khắc viên đạn xuyên vào não, gã đã nhìn thấy khoảnh khắc mà gã cho là đẹp nhất đời mình. Gã thấy người vợ của mình trong dáng vẻ 18 tuổi, ngây thơ đáng yêu đang cười, đứng cách gã không xa. Gã nói, tất cả là lỗi của anh. Nước mắt của gã lúc này mới từng giọt rơi xuống, hối hận về tất cả những việc sai trái mình đã làm. Khi cảnh sát khám nghiệm tử thi, phát hiện khóe miệng của người chết có một nụ cười nhẹ. Đối với tình yêu, đừng chờ đợi, đừng yêu cầu sự hoàn hảo, vì người trước mắt bạn chính là người tốt nhất, thuở ban đầu chính là đẹp nhất. Một tình yêu vốn dĩ tốt đẹp, thường vì sự buông thả giữa chừng mà biến thành một vũng nước tù. Vì vậy, mong mọi người hãy trân trọng người ấy của hiện tại. Ghi nhớ, đừng quên tấm lòng thuở ban đầu, đừng quên sự an yên trong tâm hồn. Bạn đang nghe giọng AI phát triển bởi New Story. Nghe thêm các chuyện khác tại kênh YouTube và dùng thử miễn phí tại newstory.vn.